chào mừng tất cả quý vị và các bạn đã đến với chương trình Chat với mẹ bỉm sữa. Ngày hôm nay, Thanh Trần cùng với thạc sĩ tâm lý Tô Nhi A sẽ cùng đem lại cho các bạn một buổi chương trình vô cùng ý nghĩa và tràn ngập niềm vui nhé. Bữa nay em có bị làm sao không? Em muốn mình trở nên nhẹ nhàng hơn sau những tháng ngày đã quá mạnh mẽ và cá tính đó chị. Em nghĩ là em làm được không? Ôi, chị nghĩ không làm Thôi được. cho chị nói cái tông bình thường được không? Dạ rồi, mệt mỏi không? Đúng rồi, thôi thực ra chị nghĩ không cần cố gắng đâu em. Kiểu gì thì một khách mời cũng sẽ đẹp hơn chúng ta. Chị chỉ quan tâm đúng chuyện đó thôi. Cho nên là hãy mời khách mời ra đi. Dạ vâng, xin mời khách mời của chúng ta ngày hôm nay. Wow, đúng với tiêu chí chương trình Chat với mẹ bỉm sữa. Dạ, em chào chị Tô Nhi A, em chào chị Thanh Trần. Em tên là Ngô Diệp Phương Uyên. Năm nay em 23 tuổi, em đến từ thành phố Hồ Chí Minh. Chào Uyên. Chào Uyên. Với chiếc bụng to thế này thì còn khoảng 6 ngày nữa là em sanh rồi. 6 ngày nữa là sanh. Dạ. Wow, chương trình của chúng ta ngày hôm nay thật là thú vị. Một người bầu sắp sanh, một người đang có bầu và một người nhìn có vẻ giống như đang mang bầu. Em quay qua em phỏng vấn Uyên tiếp đi Thanh. Rồi, dạ, thời gian kết hôn của chị là được bao lâu rồi ạ? Dạ, bây giờ em là mẹ đơn thân. Dạ. Dạ. Của mấy bé ạ? Của 2 bé. Là tính luôn bạn này chưa? Dạ, dạ đúng rồi. À. Dạ. Bé đầu của chị là bao nhiêu? Bé đầu của em là được 5 tuổi rồi. Dạ, bé gái. Như vậy là có nghĩa là cái trải nghiệm về cái việc là biết tin có bầu á của cái bạn này là còn mới cái đợt mới đây luôn nè. Đúng rồi. Đúng không? Sẽ còn nhớ rất là rõ. Chứ vậy chúng ta chỉ gặp những mẹ bỉm sữa mà đã sinh rồi. Còn cái mẹ bỉm sữa mà chuẩn bị đi sinh lần đầu tiên trong chương trình chúng ta được gặp một nhân vật như vậy. Vậy thì hoàn cảnh khi mà chị biết tin mình có bầu bé thứ nhất và bé thứ hai diễn ra như thế nào ạ? Dạ, bé thứ nhất là khi mà biết tin có bầu là em với chồng cũ á, nhìn nhau cười chắc cũng cả tiếng đồng hồ á. Nhìn nhau cười, em nhìn cười hoài. Nhưng có thân thiện giống như chị đang nhìn em dạ không? Dạ có, hai đứa giống như vui quá cái cười hoài à. Cái lúc đó là chồng em mới lại nói má ơi, bé Quyên nó có bầu rồi. Má em cũng nhìn em cười luôn, ba người đứng nhìn cười cỡ chừng 20 phút sau nó nói bây giờ có bầu thì đẻ. Tại sao cái tin em có bầu nó lại làm cho mọi người chấn động và bị rối loạn cảm xúc? Tại vì lúc đó hai đứa chưa có cưới. Đó là về phía gia đình nhà chồng chị, còn gia đình của chị như thế nào? Gia đình em thì ban đầu cấm cản dữ lắm. Dạ, khi mà biết tin em có bầu cấm không cho hai đứa ấy, em bỏ ở nhà theo tiếng gọi con tim. Wow. Sau này cái mẹ em thấy bụng càng ngày lớn á, cái kêu về, cái lúc đó là cho cưới. Hai đứa vui quá chạy xe ton vậy đó, bị đụng xe em gãy hết cái răng. Mà con em không sao hết. Wow. Mà lúc đó có sợ cái lúc mà té xuống và lúc đó là em sợ. bị mất trí nhớ tạm thời gì đó, là không biết gì nữa đó. Khoảng thời gian mất trí nhớ đó bao lâu ạ? Dạ 1 ngày. 1 ngày thôi. Dạ. Có nghe mọi người kể trong cái ngày đó em làm gì không? Dạ không, chỉ có nhớ là cái khúc mà đi gặp mẹ em để đi ăn uống mà cho cưới á, là mẹ cho rồi hai đứa vui quá, chồng em bị cận, em lao mắt kiến á, cái xong rồi có người kia chạy ngược chiều về á, rồi cái đụng vô hai vợ chồng em. Trời, té mà gãy răng vậy là không dám cười nữa đúng không? Dạ đúng rồi, cái lúc đám cưới đâu dám cười đâu, toàn là mỉm thôi. cái người ta nghĩ đây là cô dâu hiền đó. Nhưng mà không nói chuyện với khách. Không nói, em không nói đâu, em đứng em cứ... Không, trong ngày cưới mình được quyền im lặng, mình chỉ có cười đi chào bàn thôi. Ủa mà gặp bạn bè trong hỏi có mương đó đến với đỡ cưới của em ngày hôm nay nha. Ủa em giỡn á, đừng giận nha. Dạ không vậy. Nhưng mà thiệt vậy luôn hả? Thì giống như Thanh thả luôn hả? Không có dám nói chuyện với cười mỉm vậy thôi à. Vậy thì trong quá trình mang thai là chị còn gặp những vấn đề như là thay đổi ngoại hình. Trời, em ăn như hạm vậy đó. Em ăn phở. Em đâu cần nhìn chị đấm thiết như vậy. Nhìn em nè, chị nhìn em nè. Em ăn như hạm vậy đó. Phở mà em ăn một lượt 2 tô em mới no nha. Mà phải là tô đặc biệt. Rồi ví dụ như bữa sau mà ăn cơm sườn cũng ăn 2 dĩa. Ăn cơm ở nhà thì 4 chén. Những cái lúc đó mình có nhận được cảnh báo từ bác sĩ là như vậy là cái hàm tinh bột nó quá nhiều không? Dư đường đó, dư đường nhiều á chị. Tiểu đường thai kỳ hả chị? Rồi xong rồi cái không cho ăn tinh bột nữa. Mà lúc đó em 45 kg, em lên bàn mổ là em 71 kg á. Trời ơi là trời ơi. Wow. Con em 3,5 kg. Trời ơi, từ 45 lên 71 mà con có 3,5 kg thôi chị. Dạ. Giờ chị nghĩ số còn lại đi đâu rồi ạ? Vô mẹ nó hết rồi. Trên đời này cái gì cũng có thể xảy ra. Ngay cả một người gần giống bạn A cũng có. Cái bữa đi sinh ai chở em đi sinh, trả lời đi cho quên Thanh. Bữa đi sinh là chồng em tống ba với má chồng chở đi sinh. Gì tống ba em nhắc lại á, Quyên ơi, cái gì của em đưa ra nó cũng rối nùi hết á. Là bữa đó em ngồi ở giữa, là trước khi cái bữa đi sanh là em với chồng em quýnh lộn. Ủa sao vậy? Sao quýnh lộn vậy? Bữa đó là dự sanh 24 đến 26 tháng 12.
Mà đêm 24 là em bán nước phụ má em á. Cái em chưa có dấu hiệu xanh vậy, em đang đi bán, cái em nghe tin là ê chồng mày nó, tao nghe thấy nó đi uống cà phê gái á nha. Ai nói cho em? Bạn em. Công nhận có những đứa bạn hết sức có tâm. Cái xong rồi em mới gọi lôi đầu về. Em thấy đi cái hướng cà phê gái ở ngoài đầu hẻm vô thiệt. Về cái em lôi lầu quýnh. Em đá một cái em dở nước ối luôn. Em dở nước ối, chồng em nó sợ, nó tái mặt hết rồi. Giờ nó kêu em ơi giờ em bình tĩnh lại đi, giờ em đi đẻ giùm anh đi. Nước ối nó cứ tuôn ra vậy. Em đi đẻ để khỏi bị đòn quá mà vẫn đứng ra, không muốn quýnh nữa mà em chị. Dạ em cũng muốn quýnh nữa đó. Vậy tại sao không đi đẻ ngay lúc đó mà bữa sau mới đi? Đâu em đi lúc mà quýnh lộn là 10 giờ 1 giờ em mới đi. Quýnh xong em đợi năn nỉ em rồi em mới đi. Hả? Ví dụ như ngày hôm ấy chồng mình không năn nỉ thì mình có đi đẻ không nè? Chắc đẻ lâu em cũng phải đi đó. Đau không? Lúc đó là chị dạ, thấy đau. Em không thấy đau gì luôn á. Rồi vô bệnh viện rồi sao mọi thứ diễn ra như thế nào? Vô bệnh viện thì em không có đau bụng. Em tưởng đâu em sinh thường được. Tại vì em đạp người ta thì em mới bị vỡ ối. Dạ đúng rồi. rồi. Là đứa nhỏ nó đòi ra đâu. Cái xong người ta tiêm cái gì nở con ra đó. Nở con? Nở con em ơi gì không vậy? có nở con. Chứ nở gì chị? Nở cái cửa gọi là cái cửa mình của phụ nữ, tức là để mình có thể cho đứa bé nó có thọ rộng cửa, nó ra khỏi người mẹ nó đó em. Trời ơi em ơi. Mà rốt cuộc đâu nở đâu chị. Em nằm từ 3 giờ sáng nằm tới đến 4 giờ chiều hôm sau cũng có 3 phân rồi. Cái đầu bác sĩ kêu người nhà ký giấy mổ luôn. Khô ói quá. Rồi đau không? Dạ lúc đó em không có cảm giác đau gì hết đó. Lúc mổ hả? Lúc mổ thì em run lắm, giật cơ giật cầm cập vậy nè. Cái bác sĩ em mới nói bác sĩ ơi bây giờ bác sĩ cho con ngủ giấc cho con thấy con của con rồi đừng để con biết gì nữa đó. Cái bắt đầu chụp mê kêu em hít thở cái gì vô đó, hít cái chụp thuốc mê. Dạ. Xong rồi em thấy tối thui bong bóng rồi hiện ra đó rồi. Bong bóng rồi hiện ra đồ nữa nha. Tối thui mà bong bóng rồi hiện bong ra. bóng hiện ra rồi trông trống trên đồi đồ các kiểu. Xong rồi em ngủ dậy người ta kêu em thức dậy là có con em rồi. Vô phòng hồi sức người ta ẩm, người ta để lên cái cái chân á. Nó có giống với tưởng tượng của mình không? Em không được thấy, em chưa kịp thấy nữa là đặt xuống rồi. Rồi tới khi mà về tới phòng cái hết thuốc. Hết thuốc thì nó đau đớn. Đau đớn. Dạ. Bây giờ nhảy qua chuyện khác đi. Bây giờ chuyện mình đi về tới nhà đi. Về tới căn nhà mà trước đó hai vợ chồng xảy ra ẩu đả đó. Dạ. Thì lúc đó là khi mà có bé về không khí nó trở nên khác hẳn luôn. Dạ không? đúng rồi, vui lắm. Người ta lại thăm xôm tụ rồi. Của em người ta lại thăm thì cũng mấy ngày thôi chứ. Dạ được mấy ngày đầu á. Điều đó có nghĩa là khi mà người ta bớt lại thăm là bớt vui. Dạ bớt vui, còn vui hai mẹ con với người trong nhà vậy đó. Rồi chăm con bắt đầu stress đúng không? Dạ đúng rồi. Ai stress em hay là người nhà? Em không có sữa. Em không có sữa, em buồn á. Tức là ngay từ trong bệnh viện là mình đã kích sữa không được dạ, rồi. Dạ không được. Rồi cái cơn buồn đó mình trút đi đâu? Thì cơn buồn đó nhiều khi nằm khóc. Chịu đựng một mình hả dạ, chị? thấy con mình nó tội nghiệp. Nó không có sữa mẹ uống á. Như vậy thì về tới nhà ai chăm con phụ em? Là cũng bà ngoại, bà nội. Bà ngoại vẫn qua. Dạ. Với lại ba nó thì đi làm tối giờ thì pha sữa phụ. Thì khoảng thời gian mà chăm bé vậy thì kéo dài tới bao lâu? Con em, bà nội chăm tới lúc con em 3 tuổi. Hai chồng xích mích rồi thôi nhau thì em bắt con vậy đó. Bà kể chuyện thôi nha mà bà cũng lý do tại sao mà lại dẫn đến cái quyết định như vậy? Con 3 tuổi. Dạ tại vì hai đứa lúc đó quýnh lộn hoài à. Không có còn hiểu nhau nữa. Không còn tiếng nói chung gì, nói chung không hết nói nhau được gì rồi. Lúc sinh cho đến 3 tuổi là cái sự đỡ đần của bà nội dành cho bé dạ, rất là nhiều. Bên nội nhiều. Như vậy thì khi mà em rời khỏi cuộc hôn nhân đó, em ẵm con theo thì em có tự tin cái việc là mình có thể chăm tốt cho con mình không? Dạ có. Em về em vừa đi làm vừa chăm con em. Với lại em gửi con đi nhà trẻ. Dạ. Dạ. Vậy chồng có qua thăm con không? Khúc đầu thì không thăm. Khúc sau này nè mới thăm, mới biết là thương con nhiều. Khúc đầu kiểu như chồng em còn trẻ, còn đang giận nữa, ham chơi nữa với giận rồi không muốn nhìn mặt em á. Mà ý là anh có lỗi mà anh không muốn nhìn mặt em nha. Thì thiệt ra ai cũng thấy người bên kia có lỗi hết trơn á. Khoảng bao lâu về sau thì chị mới có niềm tin để bước tiếp bước thứ hai và có bé thứ hai vậy? Khoảng chừng 2 năm là mới gần đây. Mới gần đây. Dạ. Nhưng mà cũng đổ luôn rồi. Bây giờ em một mình nuôi hai đứa. Rồi. Dạ. Vậy thôi bây giờ mình tua lại cái khúc mà biết tin có thai bé thứ bạn hai này đi. Dạ đúng rồi. Quan tâm đến những đứa trẻ đi. Dạ. Có bầu bạn này thì cũng y chang vậy đó, cũng có trước khi cưới vậy đó. Do là em đổ vỡ một lần rồi nên là bên kia họ không có thích em nhiều lắm.
Nên nhưng mà em nói là thôi bây giờ là đợi sanh xong đi rồi đám cưới gì đó thì tính sau. Nhưng mà người ta không chịu, người ta vẫn làm đám cưới luôn. Và mình tiếp tục một cái đám cưới thứ hai. Trước khi sinh em bé. Dạ đúng rồi. Có nghĩa là nó vừa mới đây. Dạ đúng rồi, vừa mới đây. Như vậy tại sao em lại quyết định lại tiếp tục rời khỏi nó nhanh như vậy? Em thấy người ta không có sự tôn trọng mình. Giống như không có coi em là người trong gia đình á. Tại vì em biết sao chị hỏi câu đó không? Bởi vì đôi khi chính trong cái cảm giác mà mình đang trong thai kỳ á, không thông thường thì các mẹ bỉm sữa sẽ không dám quyết định những cái điều lớn lao như vậy, bởi vì là con chưa chào đời. Nhưng mà em có nghĩ lại là có khi nào là do cái sức khỏe thai kỳ của mình nó thay đổi nhiều và mình cũng gọi là mình kiềm chế bản thân nó cũng hơi kém á, cho nên mình vội vàng quyết định không? Dạ không, tại vì em cũng chủ động là người liên lạc tới 2 lần, nhưng mà người ta giống như là từ chối vậy đó. Ủa là sao em là không ở gần nhau, không ở chung hả? Dạ lúc đầu thì hai đứa về ở chung với nhau. Mà tại bên nhà bên kia không có thích em á, nên là mỗi lần mà anh này mà về bển hay gì đó là về đây gây lộn với em, cứ như vậy hoài em chịu không có nổi. Cái sau rồi ra đi đó, lúc anh đó ra đi là mùng 5 Tết tới bây giờ em cũng chủ động gọi rồi. Nói chung là trước Tết là em dọa sanh non rồi. Em cũng nói tình trạng như vậy đó, mà cũng không có hỏi han gì tới nữa. Em thấy nếu như mà mình ở với một người mà không có quan tâm tới vậy thì thôi em kết thúc sớm, bớt đau khổ. Nguyên câu nó phải vậy, chia tay sớm bớt đau khổ. Nhưng mà hiện giờ thì Uyên chuẩn bị như thế nào với cái quá trình vừa cạn? Chắc chắn là sẽ một mình nè. Và một cái chặng đường phía trước là chỉ có mình với 2 con. Thì em tâm lý thì em chuẩn bị được 2 tháng nay, từ khi bị tới bây giờ rồi. Là bây giờ em rất là ổn định luôn. Và hiện giờ là mình chỉ ở trong tâm thế là đợi để đi sinh thôi đúng không? Dạ, đợi để ra lò thôi. Mấy ngày nữa ta? Dạ 6 ngày nữa. 6 ngày nữa. Ngày hôm qua là nó có dấu hiệu rồi, nó ra rồi. Cái em mới nói thôi con gán đi, ngày mai mẹ làm chuyện ghê gớm một cái rồi con phải ra. Chuyện ghê gớm là chuyện ngồi đây á hả? Dạ. Em hỏi bác sĩ nó không sao, cái này nó chỉ là sắp sanh thôi. Nhưng mà em Thanh chưa đau bụng. em hỏi cho hết format chương trình đi. Rồi chị không chịu trách nhiệm nổi đâu nếu như bạn ấy đẻ ở đây. Em thấy là xong cái này được chị. Được không? Được, ổn. Thông thường thì tụi chị sẽ hỏi các mẹ bỉm sữa về cái việc là căng thẳng sau khi sinh em bé, căng thẳng trước khi sinh. Nhưng mà với em thì chị nghĩ là mình đã vừa phải trải qua một giai đoạn rất là căng thẳng trong thai kỳ đúng không? Dạ. Em stress nhiều lắm, em khóc nhiều lắm. Khóc hả? Dạ. Đúng rồi, tuổi thân. Nhưng mà em nghĩ lại nếu như mà bây giờ mà mình stress, mình suy nghĩ tầm bậy tầm bạ thì con mình sau này sanh ra sẽ bị giống như trầm cảm vậy đó. Bị trầm cảm, rồi kể cả em sau sinh cũng trầm cảm. Đúng nữa rồi. Nên là em cố gắng em nghĩ nếu như mà những cái gì mà không có tốt thì mình không có tiếc. Nên là em vượt qua được. Với lại còn gia đình em. Đúng rồi, vẫn quan trọng là còn ở đó gia đình em, đúng không? Thực ra thì chị nghĩ là nếu như mà chúng ta nhìn nó dưới góc nhìn khắt khe của những cái quy chuẩn đạo đức á, thì thực sự thì Uyên và những bạn gần giống như Uyên sẽ phải rất là căng thẳng và áp lực vì những cái đàm tiếu xung quanh. Dạ đúng rồi. Mà chị tin là em cũng đã phải trải qua điều đó rồi đúng không? Nhưng thực sự nó không vậy nè, mỗi người một cái cuộc đời của họ, chỉ có họ mới có thể biết được rằng là mình đã trải qua cái gì và tại sao mình quyết định như vậy. Và ai trong chúng ta cũng muốn một cái cuộc đời nó hết sức là tròn trịa, nhưng mà cái đó là bạn muốn thôi. Còn sóng gió cuộc đời với mỗi người sẽ mỗi khác. Chị ủng hộ cách mà Uyên đang làm, đó là mình có níu kéo, mình có suy nghĩ về những điều tiêu cực, mình có gọi là trầm trọng lên tất cả những cái đổ vỡ của mình thì nó cũng không tốt gì cho mình hết. Và đặc biệt là không tốt cho con. Mình phải sống tốt hơn. Đúng. Mà cái lúc mà em bị như vậy á, em buồn á, thì cũng có một người gọi là đứng sau lưng, nói chung là động viên em nhiều lắm. Ba của đứa đầu. Ba của đứa đầu. Sao nghe nó ngược đời không? Nhưng mà tôi đang bắt đầu nghĩ về một cái viễn cảnh tương lai, nó cũng rồi sẽ quay về nó cũng phim Hồng Kông TVB mấy 40 tập rồi nè. Bây giờ thì sao? Hiện giờ anh có quan tâm mình không? Có quan tâm. Chị hỏi thiệt nè, hiện giờ là mình cảm giác về cái người đàn ông đầu của mình sao? Tức là hiện giờ cái nhìn của mình dành cho ảnh á là có thay đổi không? Thay đổi rất là nhiều. Biết lo làm ăn, rồi biết quan tâm tới rồi chị, rồi thương anh con. Vẫn đang ở chung với mẹ ảnh. Dạ, nhưng mà như vậy thì chị quan tâm tới mẹ ảnh nữa. Má chồng cũ em rất là thương em. Đó, trời thấy thương chưa? Cực kỳ luôn.
Trời ơi Thanh ơi, bây giờ mới là câu chuyện bắt đầu đó. Tôi thấy có một cái tia sáng ở dưới có đường hầm á chị. Cái người đầu tiên giống như mỗi lần em đi khám á, cái em nói thôi em đi khám nha, kêu em khám về sao thì nhớ nói anh nghe nha. Trời gì vậy? Làm như con ông vậy? Dạ. Trời ơi, biết cưng vậy. Dạ. Wow. Em cũng bất ngờ. Em có cảm thấy đó là một cái sự an ủi với em Dạ không đúng Uyên? rồi chị. Nhiều lúc em buồn á, cái em thấy như vậy em thấy cũng vui. Cũng có nói với em câu vậy nè: hồi lúc mà em như vậy anh cũng muốn nhắn tin cho em, nếu như em không hạnh phúc thì về đây Hãy quay về với anh chờ em. Trời ơi. Mà cái em nói ủa sao không nhắn, kêu không, lúc đó anh mắc cỡ lắm không nhắn đâu, anh chỉ đợi những lúc vậy anh mới nói. Trời ơi, không nhắn đâu, nói luôn trực tiếp trước mặt luôn. Nhưng mà gia đình của chị có biết cái chuyện mà chị với chắc lại sau cái chương trình này chắc biết á. Ủa là giấu tới giờ luôn hả chị? Không, chị nghĩ là thực ra cái gọi là cái sự phẫn nộ đi, cái sự phẫn nộ của phụ huynh chúng ta hay dành cho chúng ta là bởi vì họ lo cho mình và họ thấy là mình có thể có những lựa chọn không tốt. Nhưng ví dụ như với cái sự thay đổi của chồng trước của em, và bây giờ anh đang đối xử với mình một cách rất là thiện cảm và rất là chăm lo cho mình, thì biết đâu gia đình mình cũng sẽ thay đổi cái nhìn dành cho ảnh. Ổn mà. Nhưng mà Uyên, chị đang thắc mắc một chuyện nha, không tại vì nó có sự đồng cảm về số cân á. Không phải sự đồng cảm về số cân. Tại vì em biết không, thông thường á là nó đi kèm với cái chuyện là mình tăng cân trong thai kỳ á, thì nó sẽ là những cái yếu tố khác nữa, ví dụ về da đi. Và bản thân chị hồi xưa bị mà. Nhưng em mà bạn Uyên là bạn có thể là gọi là bị thay đổi về form dáng, mà da em rất đẹp cho nên là cũng biết gì chăng. Không biết tại vì bây giờ đứa này chưa có chia sẻ mọi người ơi. Nói chung là em không biết sao em vậy chứ em may mắn hơn người ta, nhưng mà bị sạm đi nhiều mà chị. Bị sạm với lại em tăng cân dữ lắm. Cái đứa này là hôm bữa là em 55 kg, giờ em đang 81 kg đó. Là hơn đứa đầu luôn. Khi cả thế giới ngoài kia bội bạc với mình thì chúng ta hãy tự quay trở lại và chăm lo cho chính mình. Đó, vậy thì yêu thương bản thân mình. Đúng rồi đó. Ngoài yêu thương bản thân mình còn phải yêu thương mọi người nữa. Chính vì vậy chúng ta sẽ bước đến phần bỉm sữa nhắn gửi. Bữa nay em sẽ nhắn cho ai? Tại vì nhắn cho ba mẹ em. Nhân vật nào cũng đặc biệt đối với bả hết trơn á. Em sẽ nhắn cho ba mẹ em trước. Con xin lỗi ba mẹ nhiều lắm, tại vì không nghe lời ba mẹ. Với lại cảm ơn ba mẹ đã luôn ở bên cạnh con. Hãy yêu thương ba mẹ mình nhiều hơn các bạn nha. Rồi tiếp đi, người thứ hai. Người thứ hai là cảm ơn anh ấy. Anh ấy là anh nào? Bây giờ em có tới 2 à? Bây giờ chỉ có hai số, đánh số 1, 2 chị gửi anh nào? Anh đầu tiên. Anh số 1. Dạ anh số 1. Rồi anh số 1 à. Cảm ơn anh đã ở bên cạnh em lúc này, động viên em. Còn ai nữa không? Dạ thôi em nhắn những người nào mà thương yêu em thôi, còn những người mà không thương em thì em không có quan tâm tới. Wow. Trời ơi, vỗ tay đáng yêu quá Uyên ơi. Rồi thôi bây giờ rồi ở cuối chương trình rồi thì em cũng xin chúc cho gia đình của chị là bây giờ hiện tại là chưa quay về, nhưng mà em nghĩ tương lai là sẽ quay về và hạnh phúc hơn xưa gấp nhiều lần. Trước mắt là sẽ mẹ tròn con vuông nha, rồi đẻ xong là hy vọng là bé nó sẽ ngoan không quấy. Đó, gia đình sẽ luôn yêu thương nhau nhiều hơn chị nhé. Dạ em cảm ơn chị. Chị có gì muốn nhắn không? Thực ra thì có nhiều cái lắm, nhưng mà cuối cùng thì chị chỉ mong rằng là tất cả chúng ta đầu tiên là hãy chuẩn bị tốt cho những lựa chọn của mình, và khi mà mình đã chuẩn bị xong rồi, tất cả những diễn biến đến với mình quyết định xong rồi thì hãy mạnh mẽ đối diện với tất cả những quyết định đó. Giống như Uyên, có thể có rất nhiều biến cố nhưng mà bạn ấy luôn nhìn một cách lạc quan nhất và tiến về phía trước. Lời chia sẻ của chị Tô Nhi A cũng đã khép lại chương trình Chat với mẹ bỉm sữa của chúng ta ngày hôm nay. Và quý vị hoàn toàn có thể mở lại kênh YouTube MCV Media hoặc cổng thông tin trên Đất TV để xem lại chương trình nhé. Còn những bà mẹ bỉm sữa nào đang muốn đăng ký chương trình thì hãy nhanh tay vào fanpage là Gia Đình TV đăng ký ngay nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.
chị bị huyết áp thai kỳ, chọn ngày để sinh mổ rồi. Vỡ ối, thế là bác sĩ vô đo huyết áp, đẩy vô xanh thường, rặn không ra, huyết áp lên 16/9, chóng mặt quay cuồng luôn. Em không có sữa luôn, cảm thấy stress kinh khủng. Bé lớn như em mới có 6 tháng rồi, em đã bầu 5 tuần rồi. Em khóc nguyên một tuần, y như là trầm cảm trước khi sinh đó chị. Chat với mẹ bỉm sữa tập 34 sẽ được phát sóng vào lúc 15h20 thứ Bảy, ngày 25 tháng 5 2019 trên kênh HTV7.